Một buổi tối lạnh giá đầu năm 2003. Trên màn hình, Ngoại trưởng Mỹ Colin Powell, một người đàn ông với gương mặt nghiêm nghị, giọng nói trầm ấm, từng là vị tướng được cả nước Mỹ kính nể, xuất hiện tại trụ sở Liên Hiệp Quốc. Trong tay ông là một lọ nhỏ, chứa thứ bột trắng mịn như muối. Ông giơ nó lên, ánh mắt kiên định và nói: chỉ một thìa chất thế này, nếu là bệnh than, có thể giết chết hàng chục nghìn người. Và Iraq đang giấu hàng tấn thứ như vậy. Cả thế giới im lặng lắng nghe. Từ những gia đình nhỏ ở New York đến những quán cà phê ở Baghdad, hàng triệu người cảm nhận được sự căng thẳng. Powell không chỉ nói về một lọ bột, ông đang đặt nền móng cho một cuộc chiến. Chiếc lọ ấy, mà sau này được gọi một cách mỉa mai là lọ muối Iraq, trở thành biểu tượng của một quyết định làm thay đổi lịch sử: cuộc xâm lược Iraq năm 2003 do Mỹ dẫn đầu. Nhưng đằng sau chiếc lọ ấy là gì? Một sự thật kinh hoàng hay những lời nói dối được dàn dựng? Để hiểu tại sao lọ muối ra đời, chúng ta phải quay ngược về ngày định mệnh năm 2001, khi hai chiếc máy bay đâm vào trung tâm thương mại thế giới. Một chiếc khác lao vào lầu 5 góc và chiếc thứ tư rơi xuống cánh đồng Pennsylvania. Nước Mỹ đã chấn động. Gần 3.000 người thiệt mạng trong vài giờ. Nỗi đau, sự giận dữ và cả nỗi sợ hãi bao trùm. Tổng thống Mỹ George Bush mới nhậm chức chưa đầy một năm, đứng trước quốc dân và thề sẽ tiêu diệt khủng bố. Thủ phạm nhanh chóng được xác định: Al-Qaeda, một tổ chức khủng bố Hồi giáo cực đoan do Osama Bin Laden lãnh đạo. Afghanistan, nơi Al-Qaeda đặt căn cứ dưới sự bảo trợ của Taliban, trở thành mục tiêu đầu tiên. Bom Mỹ đã rơi xuống Kabul, nhưng trong Nhà Trắng, một số người đã nhìn xa hơn Afghanistan. Họ hướng mắt về Iraq, một quốc gia vùng vịnh giàu có với nhiều dầu mỏ, nơi Saddam Hussein đang lãnh đạo. Saddam Hussein không phải là cái tên xa lạ với Mỹ. Năm 1990, ông từng đưa quân đánh Kuwait, gây ra chiến tranh vùng vịnh lần thứ nhất. Mỹ dưới thời của Tổng thống Bush cha đã dẫn đầu liên minh quốc tế đánh bại quân Iraq, nhưng Saddam Hussein vẫn tiếp tục cầm quyền. Sau vụ 11 tháng 9, dù không có bằng chứng trực tiếp liên kết Saddam Hussein với Al-Qaeda, một số quan chức Mỹ vẫn bắt đầu tự đặt ra câu hỏi: liệu Iraq có phải là mối đe dọa tiếp theo hay không? Phó Tổng thống Mỹ Dick Cheney, một chính trị gia lão luyện với quá khứ từng làm Bộ trưởng Quốc phòng, và Donald Rumsfeld, Bộ trưởng Quốc phòng đương nhiệm với phong cách cứng rắn, là những người đã dẫn đầu ý tưởng nhắm vào Iraq. Họ tin rằng Saddam Hussein không chỉ có vũ khí hóa học từ thập niên 1980 mà còn đang âm thầm chế tạo bom hạt nhân. Cheney thậm chí từng nói trong một cuộc họp kín: chúng ta không thể chờ đến khi thấy khói từ nòng súng hạt nhân. Ý tưởng về một trục ma quỷ bao gồm Iran, Iraq và Triều Tiên được Bush công khai trong bài thông điệp liên bang vào năm 2002, làm nền tảng cho chiến lược mới của Mỹ. Nhưng để tấn công Iraq, Mỹ cần bằng chứng thuyết phục, không chỉ cho công chúng trong nước mà còn cho những đồng minh quốc tế. Và đây là lúc một nhân vật bí ẩn bước vào sân khấu: Rafid Ahmed Anwan al-Jawnabi, hay còn gọi là Carbon. Carbon là một kỹ sư hóa học Iraq chạy trốn sang Đức vào năm 1999, xin tị nạn chính trị. Khi được tình báo Đức thẩm vấn, anh ta kể một câu chuyện kinh hoàng. Anh từng làm việc trong chương trình vũ khí sinh học bí mật của Saddam Hussein. Theo lời anh ta, Iraq có những nhà máy di động, những chiếc xe tải được cải tiến thành phòng thí nghiệm để sản xuất bệnh than và các chất độc chết người. Anh ta mô tả chi tiết những ống thép không rỉ, những bình chứa hóa chất và cả sự bí mật đáng sợ của dự án. Đó là thứ tình báo mơ ước, rất cụ thể, sống động và đặc biệt là đáng sợ. Thông tin này đã được tình báo Đức chuyển cho CIA. Nhưng có một vấn đề, người Đức cảnh báo rằng anh ta không đáng tin cậy. Carbon thích khoe khoang, từng bị bắt vì trộm cắp và có dấu hiệu bịa chuyện để được ở lại Đức. Một số nhân viên CIA cũng nghi ngờ, nhưng ở Washington, những lời cảnh báo ấy bị gạt sang một bên. Dick Cheney và nhóm của ông cần một quả bom để thuyết phục cả thế giới. Và Carbon, dù thật hay giả, luôn là một lựa chọn hoàn hảo. Trong khi đó, một nhân vật khác cũng góp phần vào câu chuyện, đó là Ahmed Chalabi, lãnh đạo Quốc hội Quốc gia Iraq, một nhóm lưu vong chống Saddam Hussein, người có quan hệ thân thiết với giới chính trị Mỹ, cung cấp thêm các nguồn tin, thường là từ những người đào tẩu, để củng cố cáo buộc về vũ khí hủy diệt hàng loạt. Sau này người ta phát hiện nhiều thông tin của Chalabi cũng không chính xác, nhưng vào thời điểm đó, ông ta là đồng minh đắc lực của Mỹ. Và thế là, ngày 5 tháng 2 năm 2003, Colin Powell bước vào khán phòng Hội đồng Bảo an Liên Hiệp Quốc. Đây không phải là lần đầu ông đối mặt với áp lực lớn. Ông từng chỉ huy quân đội Mỹ trong chiến tranh vùng vịnh. Nhưng lần này khác hẳn. Ông biết bài phát biểu của mình sẽ định hình một di sản của mình
và có thể là số phận của hàng triệu người. Colin Powell mang theo một tập tài liệu dày, ảnh vệ tinh, bản ghi âm và chiếc lọ nhỏ. Ông bắt đầu bằng cách trình bày các bức ảnh, những hình ảnh mờ nhạt được cho là kho vũ khí hóa học của Iraq. Đây là nơi họ giấu chất độc, ông nói và chỉ vào một chấm nhỏ trên bản đồ. Tiếp đến ông phát các đoạn ghi âm bị chặn giữa hai sĩ quan Iraq, trong đó một người dường như đang ra lệnh dọn sạch trước khi thanh sát viên đến. Và rồi, trong khoảnh khắc đỉnh cao, ông giơ một chiếc lọ lên. Chỉ một lượng nhỏ mệnh than, Powell nhấn mạnh, cũng đủ để gây ra thảm họa. Ông khẳng định Iraq đang che giấu hàng tấn chất độc như vậy cùng với tham vọng hạt nhân. Bài phát biểu kéo dài tổng cộng là 76 phút, được chuẩn bị với sự hỗ trợ của CIA và các cố vấn Nhà Trắng. Khi ông kết thúc, nhiều người trong khán phòng bị thuyết phục. Báo chí Mỹ gọi đó là bằng chứng không thể chối cãi, nhưng không phải ai cũng đồng tình. Ngoại trưởng Pháp khi đó đã cảnh báo chiến tranh không phải giải pháp cuối cùng. Hay Hans Blix, trưởng nhóm thanh sát viên của Liên Hiệp Quốc cũng lên tiếng. Ông đã dẫn đội ngũ đến Iraq từ cuối năm 2002, kiểm tra hàng trăm địa điểm nhưng không tìm thấy gì đáng kể. Hans Blix yêu cầu thêm thời gian, nhưng Mỹ không chờ đợi. Ngày 20 tháng 3 năm 2003, chiến dịch tấn công Iraq bắt đầu. Bom rơi xuống Baghdad và thế giới đã bước vào một chương mới. Cuộc tấn công Iraq diễn ra như một cơn lốc. Quân đội Mỹ cùng liên quân từ Anh, Úc và một số nước khác tiến quân vào từ Kuwait với sức mạnh áp đảo. Ngày 9 tháng 4 năm 2003, tượng Saddam Hussein ở quảng trường Firoz Baghdad bị kéo đổ trước ống kính truyền hình. Người Iraq reo hò, nhưng niềm vui ấy ngắn chẳng tay gang. Saddam Hussein đã chạy trốn, nhưng ông đã bị bắt sau đó vào cuối năm 2003 trong một đường hầm ngầm gần Tikrit, râu ria xồm xoàm và không ai còn nhận ra ông nữa. Nhưng câu hỏi lớn nhất vẫn lơ lửng. Vũ khí hủy diệt hàng loạt đã đâu rồi? Nhóm khảo sát Iraq được Mỹ thành lập để tìm kiếm, lục soát khắp đất nước. Họ kiểm tra các nhà máy, kho chứa, thậm chí đào bới cả những nơi carbon từ chỉ điểm. Kết quả là chẳng có gì. Báo cáo cuối cùng vào năm 2004 kết luận Iraq đã từ bỏ chương trình vũ khí hủy diệt hàng loạt từ sau năm 1991. Saddam Hussein có thể đã mơ về việc tái khởi động nhưng không có khả năng thực hiện. Rồi sự thật về carbon cũng lộ diện. Năm 2004, anh ta thừa nhận với báo chí rằng mình bịa chuyện để được tị nạn và để trả thù Saddam Hussein. CIA bàng hoàng nhận ra họ đã xây dựng cáo buộc dựa trên lời nói dối của một kẻ lừa đảo, hoặc họ tỏ ra như vậy. Lọ muối của Colin Powell không phải là bằng chứng từ Iraq, mà chỉ là một đạo cụ được tạo ra trong phòng thí nghiệm Mỹ để minh họa. Ahmed Chalabi, người từng hứa hẹn với Mỹ về một Iraq tự do, cũng bị nghi ngờ lợi dụng tình báo để phục vụ tham vọng cá nhân. Chiến thắng quân sự của Mỹ sau lọ muối chỉ là khởi đầu cho cơn ác mộng. Sau khi Saddam Hussein bị lật đổ, Iraq rơi vào vòng xoáy hỗn loạn. Chính quyền liên minh do Mỹ lập ra không thể kiểm soát được tình hình. Các nhóm nổi dậy Sunni tấn công quân Mỹ, trong khi người Shia đấu đá nội bộ để giành quyền lực. Tệ hơn nữa, sự bất ổn đã mở đường cho khủng bố. Al-Qaeda tại Iraq ra đời, và từ đó nhà nước Hồi giáo IS đã trỗi dậy. Hơn 4.400 lính Mỹ đã thiệt mạng từ năm 2003 cho đến khi rút quân vào năm 2011, chưa kể đến hàng chục nghìn người bị thương. Số người Iraq thiệt hại còn kinh khủng hơn nhiều, ước tính từ 200.000 cho đến 1 triệu người. Chi phí chiến tranh vượt 2.000 tỷ đô, đẩy nợ công của Mỹ lên cao. Cái chết của Saddam Hussein không mang lại hòa bình, mà chỉ làm sâu thêm hận thù. Colin Powell, người từng hy vọng bài phát biểu của mình sẽ bảo vệ thế giới, sống với nỗi day dứt. Trong tự truyện và các phỏng vấn sau này, ông gọi ngày 5 tháng 2 năm 2003 là vết nhơ lớn nhất trong sự nghiệp. Ông qua đời vào năm 2021, mang theo nỗi tiếc nuối ấy. Hơn 20 năm sau, cuộc chiến Iraq vẫn là chủ đề gây tranh cãi. Dầu mỏ Iraq, nguồn tài nguyên khổng lồ, giờ nằm trong tầm kiểm soát của các công ty phương Tây, và điều đó không phải ngẫu nhiên. Nhưng cái giá phải trả quá đắt. Một đất nước tan hoang, một Trung Đông bất ổn, và uy tín của Mỹ cũng bị xói mòn. Lọ muối giờ đây không chỉ là một vật nhỏ trong tay của ông Colin Powell ngày nào. Nó là biểu tượng của niềm tin bị đánh mất, của những lời hứa không giữ, của sức mạnh khủng khiếp từ những thông tin sai lệch. Nó đặt ra câu hỏi, nếu như không có những kẻ nói dối, không có lọ muối, liệu lịch sử có khác đi hay không? Và ai chịu trách nhiệm thực sự? Những chính trị gia, tình báo hay cả thế giới đã tin vào câu chuyện ấy? Cảm ơn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này.